Từ khi Đức Thầy khai minh chánh giáo, tức tháng 5 năm Kỷ Mão, nơi tổ đình lúc nào cũng có quần chúng lũ lượt đến để nghe pháp quy y hoặc nhờ Ngài trị bệnh. Thế nên thật giáo pháp lo sợ cho địa vị của họ bị lung lay. Vì vậy mối bi kịch diễn ra nơi thánh địa, chánh quyền pháp cho mời Ngài rời khỏi tổ đình về châu đốc rồi đi xa đét. Trước sự ngạc nhiên đau thương lẫn trong sự lo buồn tức tối, người ta tự hỏi Đức Thầy là bậc cứu thế độ dân, có làm chi nên tội mà họ đành che áo rẻ bâu diễn ra cảnh gà con lẻ mẹ. Nhưng Đức Thầy vẫn bình tĩnh an nhiên, Ngài chấp bút viết một mạch không dắt không ngưng trước nhà cầm quyền pháp và một số đông quần chúng với lời văn lưu loát ngọt ngào, ý tứ từ bi phong phú. Đức Thầy cho biết đã chấp nhận mọi gian khổ vì chúng sanh, chỉ mong cho đời sớm thức tỉnh tu hành với lòng từ bi nhân ái, nhẫn nại vị tha. Ngài quyết chí dầu gian lao dạ sắc chẳng sờ, miệng sanh chúng không đường giải thoát. Và ba chịu khổ khổ cho bá tánh, bọn thực chất đã thử sai con tó vì họ không làm gì cho Ngài nản trí. Trái lại Đức Thầy đến đâu thì đạo đức truyền ban đến đó. Ngài thổ lộ qua câu: ta còn thương thương trò liệu điệu, chớ cũng mừng được việc phổ thông. Kính mời quý vị bình tâm suy nghiệm qua bài Sa Đéc. Phẩm trang kinh ghi diệu này sẽ do các độc giả nghiêng cung kính diễn ngâm. Nam mô A Di Đà Phật. Nhìn cuộc thế bổn bề sống như vậy, cửa thiền môn còn hơi quá thêm. Nương xứ xa tạm viết giới đèn, tỏ tâm sự của người yêu đạo. Sách có chữ thăm ân dục bao, phần là người yêu thảo nói ấy chẳng qua là đau lúc thường. Chớ Phật thích địa quê ngàn dặm, non tiếng sang rú rừng thăm thầm, đem thân phàm tầm đào siêu sanh. Đến ngày nay còn rạng lấy danh, khắp bốn biển nhân lành sùng bái. Muốn lập đạo có câu thành bài, sự chúng duyên của khắp thiên môn. Khâm sáng chầu lực nghi tiếng người đồn, ta chịu khổ khổ cho bá tánh. Tiếng gọi đời sống mê hải lắm, chạm lời quyền vào có cành trăng.
bước đi gai trong đường đổ soi sàn đặng tắt gót lìa quê hương già ta cũng chẳng lấy chi buồn ba bởi sự thường của bậc siêu nhân giàu vẫn nao già sắc chẳng sợ miệng sanh chúng thân đường dài